Và đây, khi mà mình xoay máy nhá, thì anh em có thể tham khảo này. Đây, khi mà mình xoay đến 45 độ thì cái cữ này sẽ chạm vào đầu con ốc. Và nếu như chưa được 45 độ thì anh em chỉ cần tăng chỉnh con này thôi và siết lại. Anh em căn chỉnh một lần sẽ dùng được rất là lâu nhé. Rất là lâu thì trong quá trình sử dụng nó sẽ có sai số, lúc đấy mình sẽ căn chỉnh lại sau. Và 45 độ hay là góc thẳng cũng tương tự. Đây, anh em có thể thấy là khi mà cắt bằng lưỡi hợp kim thì nó sẽ không có vỉa.